Quay vlog. Hello YouTube đi. Hello. Nãy giờ quên vlog. Nãy giờ quên quay vlog mà. Cái này phải quay ở chỗ đồ ăn Việt Nam. Thời tiết rất đẹp nhé mọi người. Wow. Đắt không? Em có gì quay treo không? Tiếng em thử chơi chị. Hello chị. Chào YouTube đi. Hello Nina. Say hi to YouTube. Wow. Do you have YouTube? Yeah. I film a lot, but I'm too lazy to edit. So like I travel here in May, but like in August I will have a vlog for the trip because I'm too lazy. Send the link to me. You're gonna subscribe. Okay. Bún mắm. Mút. Bíp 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 bíp. Không biết là tụi nói chuyện đó đưa mà tao cũng biết. Quay tới là bíp. Cái bánh nó đang xì khói mọi người ơi. Nước gì? Nguyên hạt. Là cái gì? Nãy nó có để á. Có để là hồi xưa có trái nguyên hạt rớt ở đây rồi. Nó có để cái bảng như Interstellar. Thank you for your information. Đọc tới đó rồi. Ông đọc vậy đủ rồi, chị đâu đọc đâu. Người điểm mà chợ có một điểm trên. Tôi biết cho nên nó hả? Đúng rồi. Zero score. Zero đấy. Biến mất rồi. Xuống rồi. Tới đây chúng mình sẽ ăn vịt nấu chao nhé mọi người. Vịt này ngon à. Dài lắm, dài lắm. Mà cháu già không? Già. Hai con nhìn khác nhau. Nhộn nhịp quá. Đây trời đẹp. Đây trời đẹp vậy không đi không ngủ. Má ở Việt Nam mà thấy nắng là trốn. Ồ, Việt Nam nắng quá. Chui vào nhà trốn. Nắng này dễ chịu. Nắng Việt Nam chắc
Chưa 40. Chính xác là như vậy. 38 40. Màu Đúng một chuyên nghiệp ha. Rồi 5 đô một bô. 5 đô airdrop. Wait. Photographer. Thằng thì cao, thằng thì nói rộng quá mà thằng. Vô 3 chữ khác. Ba khóc quá. Oh shit! No! Em quay được trên camera rồi. Đói hả? Nó hòa ca kìa. Bóp vô đây. Lớn lên, bật lớn lên. Bật lớn anh ơi, bật lớn lên xíu, không nghe, không nghe. Mới mới chưa thuộc. Đến ba đường rồi, em sẽ lâu, anh sẽ đến lâu. Đổi nhạc luôn à. Bà này mọi người thuộc không? Sky ơi. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Ai kìa cũng đã vậy.
Gấp quá. Qua sao đứt đi. Rasa. Yo. My fit today. What do you think? Ồ, tông xịt tông. Chứ muốn cái làm vậy. Ồ, tông xịt tông. Giờ mới nhận ra. Hơi xanh trắng. Nghe lại. Cái line mình đi lần đầu rồi giờ em được một cái khác. Rẻ hơn thôi chứ không phải. Được mười mấy luôn. Ghiền cái line. Lắm hài rồi. Cái lại thời tiết này mát nè, đi dễ nè. Không luôn, freezing. Hồi trước mình đi kiểu gió thổi mà kiểu cái gì vậy? Tay nó đông. Wow, let's eat. The line's back there. Cái chìm đi. Thank you boo. Ngọt phết, uống thử cái nóng. Được em uống. Ok, thơm. Cái lạnh ngon hơn. Vậy hả? Cái lạnh ngon hơn tại nó Có quán ăn của Gordon Ramsay nè mọi người.
bên kia cũng có một cái nữa. Hell's Kitchen. Hell's Kitchen. Ở đây hai quán luôn, ngay hai góc luôn. Bên kia là thường làm cái show á. Show gì? Show Hell's Kitchen. Xa dữ vậy. What's this? Mình lại quay lại chiếc lam nữa mọi người ơi. Rồi chúng tôi sẽ đi hai người một chiếc, trải nghiệm cảm giác mạnh. Siêu mạnh. Cảm giác siêu mạnh luôn. Nhưng mình có cái đường kiểu Được chút xíu à. Rất nhiều xe. Rồi, cắn nha. Ok. Xem chứ. Đừng che. Beep beep. Beep beep. Anh cũng muốn có hài đó. Ôi. Beep beep. Có được hả? Có được. Beep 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 beep. Cái đó tính sao? Tính fast. Mình chạy đi đâu? Bên mình chụp hình đi. Mình chơi cho mình. Dễ lắm đây. Khúc bên kia nè. Đây cả ba vậy rồi. Chị doing? Mắc cười quá. Học lịch sử. Anh đọc lại đi, đọc lại đậu em là đậu không cái đậu. Yeah. Hi. Chỗ em là không đậu. Yeah. Lùi. Để mốt em lái xe chở anh đi coi có bị đỏ không. Ghé măng đỏ tốt lắm. Dữ à. Inside Mark's Stockhouse, we are look at the menu, and we are going to order this one. Looks very good with some dim sum too. Yum. This is chè hoa cúc. Wait, hello. Wow. Đổ chậm. Wow.
là không mua nữa. Mua 2 người luôn mà. Quá trời mua. Chẳng lẽ hoa giả. Đây là phải hoa thiệt. Bự ha. Nở tươi ghê á. Tulip đồ nó bu. À em biết cái cục bự bự nó gọi là cái gì không? Anh mới học hôm nay, nó gọi là bulb. Bulb. À. Kiểu tulip bulb. Biết sao anh ấy không? Tại em trong đó anh chán quá, anh chơi connection trên New York Times á. Thấy vậy mấy cái từ hài lắm. Wow. Anh được không mơ? Pick a boat. I buy for you. The one that writes traveler. Let's go for it. Okay, who pay? Easy game, you can go. have my card. Để xe quên lấy rồi, nát quay lại lấy. Phiền thật đó. Có cái đèn không được chứ đèn. Chào bác Mỹ. Ni hao. Rồi sẽ lấy cái này nha. Nó thú vị hơn tại bên thường anh cũng mua cái loại đó rồi. Nhưng mà thường anh đâu có kiểu nó là cái hồng hoa một vàng này. Nó có cái này đẹp nè. Đậm dần. Lồng nhạc dần. Yeah. Hay. They have hey with your palm already. Wow, I didn't know that. Gì đẹp? Em.